Hàn Lão Ma trở lại Thiên Nam, nhưng chào đón hắn là gì? Ân sư quy tiên, thê tử sắp gả cho kẻ khác. Tập 177 này quả thực là muốn bức Hàn Lập vào đường cùng. Các đạo hữu ơi, siêu phẩm phàm nhân tu tiên sau bao ngày mòn mỏi chờ đợi cuối cùng đã chính thức mở màn cho sự tái ngộ vào ngày 13 tháng 6. Không chỉ trở lại, phía nhà sản xuất còn chơi lớn, quăng ngay một cú đúp liên hoàn hai tập 177 và 178. Là phát súng mở màn cho siêu đại cảnh trở lại Thiên Nam. Tập 177 chắc chắn sẽ bóp nghẹt người xem bằng một loạt tình tiết dồn dập, bùng nổ. Soi từ nguyên tác sang trailer mới nhất, lượng thông tin được nhồi nhét trong tập này nhiều đến mức kinh người. Hàn Lão Ma vừa đặt chân đến Thiên Nam đã lập tiếp bị hiện thực tát thẳng vào mặt một đòn chí mạng. Không lòng vòng nữa, hãy cùng bóc tách ngay những điểm đắt giá nhất, những phân cảnh không thể rời mắt của tập phim siêu bão này nhé. Ngay từ những giây đầu tiên, nhịp phim đã chuyển bánh khi Hàn Lão Ma bước ra khỏi động phủ Thương Khôn, cùng Ngân Nguyệt lướt đi trên mộ lan thảo nguyên đầy sát cơ. Ở thời điểm hiện tại, hắn nắm trong tay đại canh kiếm trận, Ích Tà Thần Lôi, đại quân Phệ Kim Trùng toàn bộ đều là những đại sát khí nghịch thiên, đủ để một nguyên anh sơ kỳ đi mây về gió, xưng hùng xưng bá một phương. Thế nhưng bản tính cẩn thận đến thực dụng đã ăn sâu vào xương tủy suốt 200 năm sinh tử, không cho phép hắn kiêu ngạo. Thay vì phô trương thanh thế, Hàn Lập chọn cách ẩn giấu tu vi trà trộn vào một thương đội Mộ Lan để đóng vai một gã qua đường vô hại, nhằm lặng lẽ tiến vào biên cảnh Phong Nguyên Quốc. Việc giấu đi những quân bài tẩy của mình chính là phản xạ tự nhiên, giúp hắn sống sót qua vô số trận đại kiếp. Nhưng thế sự khó lường, cây muốn lặng mà gió chẳng dừng. Khi đang bay ngang qua một ngọn núi vô danh tại Phong Nguyên Quốc, Hàn Lập cảm nhận được dao động linh khí kịch liệt. Tại đây, hắn chứng kiến cảnh một pháp sĩ Mộ Lan cấp thượng sư, tương đương với tu sĩ Nguyên Anh sơ kỳ, đang dùng một chiếc vũ phiến màu vàng tạo ra cơn lốc khổng lồ để áp chế, bắt sống nhóm 5 tu sĩ kết đan kỳ của Thiên Nam, trong đó có một nữ tu sĩ tuyệt sắc. Tên pháp sĩ lúc này đang vô cùng đắc ý cười lớn quát: "Hạ rượu mời không uống lại thích uống rượu phạt, làm cho bổn thượng sư mất công tốn sức, thật sự không biết tự lượng sức." Một kẻ lạnh lùng chỉ thích đứng ngoài quan sát như Hàn Lập, tại sao lần này lại ra tay cứu người? Có phải hắn đột nhiên đại phát từ bi? Thực chất, bản tính trong đầu Hàn Lão Ma đã lập tức nảy số tanh tách, rời Thiên Nam đã đằng đẵng 200 năm, hắn hoàn toàn mù tịt về cục diện hiện tại. Việc bắt người Mộ Lan để siêu hồn sẽ gây động tĩnh quá lớn, dễ bứt dây động rừng, do đó thuận tay cứu mạng tu sĩ bản địa rồi khéo léo dò hỏi thông tin chính là nước đi hỏi đường an toàn và khôn ngoan nhất. Và thế là một màn vả mặt kinh điển mang tính giáo khoa bắt đầu. Không cần đôi công nhiệt huyết, Hàn Lập ưu tiên đòn phủ đầu dập tắt mọi ý chí kháng cự của đối phương. Từ khoảng cách vạn dặm, một đạo thanh nguyên kiếm khí sắc lẹm xé toạc không trung, đánh bay chiếc vũ phiến vàng và phá tan cơn lốc giam cầm. Hiện thân giữa hư không trước sự kinh hãi của tên pháp sĩ, Hàn Lập lạnh lùng đáp trả lời chất vấn của gã bằng một tông giọng đầy áp bức. "Không phải là ta lén lút, mà là các hạ tu vi không đủ, nhìn không ra sự tồn tại của Hàn mỗ mà thôi. Xem bộ dáng các hạ chắc mới tiến cấp lên Nguyên Anh kỳ không lâu, so với những người ta gặp qua ban đầu thì còn kém xa." Bị sỉ nhục trước mặt đám tu sĩ cấp thấp, gã thượng sư điên cuồng tung ra hai quả cầu vàng huyễn hóa thành hai con thổ long khổng lồ lao đến tấn công. Đối diện với sát chiêu, Hàn Lập thản nhiên phun ra kiềm lam băng diễm, ngọn lửa màu lam lướt qua, lập tức đóng băng hai con rồng đất thành hai pho tượng lạnh ngắt. Hắn dùng kiếm khí đánh nát vụn chúng, rồi thong dong thu lấy hai quả cầu vàng. Chưa kịp để đối thủ định thần, Hàn Lập vỗ nhẹ túi linh thú thả ra đàn Phệ Kim Trùng đói khát như mây đen dập trời. Nhìn thấy đàn trùng danh chấn thiên hạ, tên pháp sĩ hoảng sợ tột độ hét lên: "Phệ Kim Trùng, ngươi lại có nhiều Phệ Kim Trùng như vậy? Biết gặp phải đại lão không thể trêu vào." Gã lập tức hóa thành một đạo hoàng quang bỏ chạy thục mạng. Hàn Lập cũng không thèm đuổi theo kẻ bại tướng. Ngay khi cát bụi chiến trường vừa lắng xuống, một phân cảnh châm buồn và trần trụi nhất về giới tu tiên bắt đầu lộ diện. 5 tu sĩ được cứu thoát vội vàng tiến đến bái tạ vị ân nhân Nguyên Anh. Lúc này lão giả to béo dẫn đầu tự xưng là Lôi Vạn Hạc của Hoàng Phong Cốc. Nhìn thấy người quen cũ, Hàn Lập khẽ mỉm cười nói: "Xem ra ngày đó cách biệt, Lôi sư bá thật sự không nhớ tại hạ, nhưng năm đó sư bá tặng phương thuốc khiến cho Hàn mỗ vô cùng cảm kích và vẫn luôn nhớ trong lòng." Câu nói khiến Lôi Vạn Hạc kinh ngạc đến mức lắp bắp không thành tiếng. Ngay sau đó, nữ tù niếp doanh trong nhóm cũng nhận ra dung mạo quen thuộc và thốt lên đầy vẻ khó tin: "Ngươi là đệ tử Lý sư thúc, Hàn Lập Hàn sư đệ." Thế nhưng không có cái ôm siết chặt hay sự mừng rỡ của ngày trùng phùng, thay vào đó là sự bối rối và kính sợ tột độ của Lôi Vạn Hạc. Lão vội vàng đổi giọng, khúm núm cung kính. Việc xưng hô sư bá này, Lôi mỗ tuyệt không dám nhận. Hàn tiền bối nếu đã tiến giai vào Nguyên Anh kỳ thì chính là tiền bối của vạn bối. Sự thật này như một gáo nước lạnh dội thẳng vào lòng người xem. 200 năm trước, Hàn Lập là tên vãn bối nhỏ nhoi phải khép nép trước. Vị sư bá kết đan sừng sững. 200 năm sau, hắn đã là Nguyên Anh đại lão. Còn vị sư bá năm xưa nay lại phải quỳ gối dập đầu xưng vãn bối. Ranh giới cảnh giới trong giới tu tiên như một vực sâu vạn trượng, triệt để cắt đứt mọi tình nghĩa xưa cũ. Sự kính sợ trong ánh mắt Lôi Vạn Hạc chính là minh chứng rõ ràng nhất cho quy luật cường giả vi tôn.
Sau khi mời cả nhóm lên Ngự Phong Sa để rời khỏi vùng nguy hiểm, Hàn Lập gặng hỏi về ân sư Lý Hóa Nguyên. Câu trả lời nhận được từ Lôi Vạn Hạc lại là một nốt trầm đau thương. Hàn tiền bối hơn trăm năm trước, Lý sư đệ trong một trận chiến với Mộ Lan pháp sĩ đã qua đời, mà phu nhân đệ ấy bởi vì không thể kết kim đan nên trước đây không lâu cũng đã mất rồi. Ân sư quy tiên, sư mẫu cũng không qua khỏi giới hạn của tuổi thọ. Khi hỏi về các sư huynh đệ đồng môn năm xưa, câu trả lời cũng chỉ là những cái lắc đầu thở dài. Cơ duyên không đủ, tất cả đều dừng chân ở giả đan rồi hóa thành cát bụi lạnh lẽo. Thế hệ đi trước của Hoàng Phong Cốc đã điêu linh sạch sẽ, chỉ còn duy nhất Tiêu Thúy Nhi là có cuộc sống tương đối ổn định. Trước lời mời quay trở lại Hoàng Phong Cốc của Niếp Doanh, Hàn Lập trầm mặc hồi lâu rồi thẳng thừng từ chối, bởi hiện tại bản thân hắn đã là trưởng lão của Lạc Vân Tông, đoạn nhân duyên với môn phái cũ này đã chính thức khép lại. Tuy nhiên, biến cố kinh hoàng nhất, cú sốc chí mạng nhất của tập phim này chỉ thực sự bùng nổ khi Hàn Lập hỏi thăm về người con gái luôn ngự trị sâu trong tâm khảm hắn suốt 200 năm qua. Nam Cung Uyển nàng vẫn tốt chứ? Đường Minh Hoa, một tu sĩ trong nhóm, cung kính cho biết nàng đã kết nguyên anh thành công và đang là trưởng lão của Yểm Nguyệt Tông. Thế nhưng câu nói tiếp theo của hắn như một tia sét giữa trời quang, trực tiếp đánh sập phòng tuyến tâm lý của Hàn Lập. 3 tháng sau, Nam Cung sư thúc sẽ cùng với Ngụy trưởng lão, Ngụy Ly Thần của Hóa Y môn cử hành song tu đại điển và sẽ chính thức trở thành song tu đạo lữ. 4 chữ song tu đại điển vừa dứt, một luồng sát khí ngập trời đột ngột bùng phát từ cơ thể Hàn Lập, khiến nhóm tu sĩ họ Đường sợ hãi đến mức cứng họng, toàn thân run rẩy. Bàn tay Hàn Lập siết chặt, gằn giọng thốt lên song tu đại điển, dù nhanh chóng trấn tĩnh để che giấu cảm xúc, nói thắc rằng mình chỉ là người quen cũ muốn đến tham dự đại điển, nhưng ngọn lửa giận dữ trong lòng Hàn Lập đã bùng lên dữ dội. Để chắc chắn, hắn hỏi dò về cái tên Nam Cung Bình. Khi Đường Minh Hoa khẳng định chắc nịch Yểm Nguyệt Tông không hề có ai tên như thế, Hàn Lập hoàn toàn xác nhận được suy đoán của mình. Nam Cung Bình năm xưa chính là Nam Cung Uyển cố ý hóa trang để bảo vệ hắn. Khi đưa nhóm tu sĩ đến biên giới an toàn, Hàn Lập lạnh lùng nói lời từ biệt. Hàn mỗ còn có sự tình trọng yếu khác nên sẽ không tiếp tục đưa tiễn nữa, rồi lập tức quay xe hóa thành một đạo độn quang bay đi vút đi. Ở phía sau, nhóm tu sĩ vẫn còn bàn tán xôn xao về tốc độ tu luyện khủng khiếp của hắn. Tu sĩ họ Tiễn đã đưa ra một nhận định chuẩn xác. Nếu không xảy ra điều gì ngoài ý muốn thì vị Hàn tiền bối này trong vòng ngàn năm tới đây cũng đủ để thành một đại nhân vật ảnh hưởng đến toàn bộ tình thế của Thiên Nam. Khi chỉ còn lại một mình giữa khoảng không cô độc, Hàn Lập không còn che giấu sự chấn động và đau đớn trong lòng nữa. Đoạn ký ức sinh tử có nhau tại huyết sắc cấm địa, lời hẹn ước chờ người kết đan năm nào chính là mảnh chân tình ấm áp và tinh khiết nhất trong cuộc đời tu tiên cô độc đầy dẫy lừa lọc của hắn. Nam Cung Uyển chính là nghịch lân duy nhất, là ranh giới cuối cùng trên con đường tu tiên đại đạo vô tình của Hàn Lập. Hắn đứng trên đỉnh núi, ánh mắt đằng đằng sát khí nhìn về hướng Yểm Nguyệt Tông, hạ quyết tâm sắt đá. Nàng là nữ nhân của ta tuyệt đối sẽ không để khánh điển 3 tháng sau được diễn ra thuận lợi. Có thể nói, tập 177 của Phàm Nhân Tu Tiên sẽ mang đến một trải nghiệm cảm xúc cực kỳ trọn vẹn cho khán giả. Từ sướng mắt với màn vây hãm pháp sĩ Mộ Lan cay xè, mắt trước sự tàn nhẫn của thời gian đối với những cố nhân Hoàng Phong Cốc, cho đến nghẹt thở trước cơn bão lòng của Hàn Lập. Còi báo động đã rú vang, sát khí đã ngút trời. Hàn lão ma lần này không chỉ đơn thuần là đi cướp dâu, hắn chắc chắn sẽ dùng nắm đấm và thực lực tuyệt đối để dạy cho Ngụy Ly Thần cũng như toàn bộ giới tu tiên Thiên Nam biết thế nào là chạm vào nghịch lân của Hàn Thiên Tôn. Hãy cùng chuẩn bị sẵn tinh thần để đón chờ màn đại náo Thiên Nam, bá khí cướp dâu vô tiền khoáng hậu ở tập tiếp theo. Nhớ ấn đăng ký kênh để cập nhật sớm nhất các đạo hữu nhé.